Chỉ một giây mất tập trung trên đường cũng đủ khiến mọi thứ vượt khỏi tầm kiểm soát. Một cú phanh muộn, một cái nhìn sang điện thoại hay một pha vượt thiếu quan sát đều có thể dẫn đến tai nạn ngay trước mắt. Camera hành trình không tạo ra nỗi sợ, nó chỉ ghi lại những khoảnh khắc mà nhiều người chủ quan bỏ qua và nhắc chúng ta lái xe cẩn thận để còn trở về an toàn. Đây là góc nhìn số. Nếu bạn thấy những bài học này hữu ích, hãy bấm like, chia sẻ và đăng ký kênh để cùng lan tỏa ý thức an toàn giao thông. Những cảnh bạn sắp xem là lời nhắc nhở về việc vận hành máy móc hạng nặng phải luôn tuân thủ an toàn tuyệt đối. Một sai lầm nhỏ khi điều khiển máy xúc hay đầu kéo trọng tải lớn có thể khiến phương tiện mất cân bằng, lật nghiêng và gây hậu quả nghiêm trọng. Mọi thao tác đều phải được kiểm soát chặt chẽ, bảo đảm khoảng cách an toàn và tuân thủ quy trình vận hành đúng tiêu chuẩn. Hãy coi đây là bài học cảnh báo để không chủ quan, không thử những hành động nguy hiểm khi không có kỹ thuật và điều kiện an toàn phù hợp. Một thiết bị siêu trọng bất ngờ gặp sự cố khi di chuyển, có thể tài xế đánh lái sai, khiến dơ đến móc khổng lồ trượt xuống rãnh và mắc kẹt. Chỉ cần lệch hướng một chút, phương tiện nặng hàng chục tấn cũng có thể gây nguy hiểm. Hãy luôn tuân thủ quy trình và quan sát thật kỹ khi vận chuyển hàng siêu trường, siêu trọng. Những gì bạn sắp xem không phải là trò đùa, mà là hệ quả của việc làm việc thiếu tập trung và không tuân thủ quy tắc an toàn. Sàn trơn trượt, thao tác cầu thả và chủ quan có thể nhanh chóng dẫn đến chấn thương, dù chỉ là va đập nhẹ cũng gây rủi ro cho sức khỏe. Mỗi người lao động cần trang bị kỹ năng an toàn, kiểm tra môi trường làm việc và xử lý đúng quy trình để tránh những tai nạn không đáng có. Một tình huống cực kỳ nguy hiểm vừa xảy ra ngay trước mắt. Một chiếc đầu kéo nặng hàng chục tấn bất ngờ mất cân bằng, nghiền sát vào xe bên cạnh. Rất may là nó chưa đổ sập xuồng, nếu không hậu quả sẽ không thể lường trước. Thậm chí hàng hóa phía sau còn trượt mạnh, có nguy cơ văng ra khỏi thùng xe. Những sự cố như thế này nhắc nhở rằng phương tiện trọng tải lớn phải được kiểm soát chặt chẽ, cố định hàng hóa đúng kỹ thuật và luôn giữ khoảng cách an toàn khi lưu thông gần xe tải. Đoạn đường phía trước không đảm bảo an toàn để tiếp tục di chuyển, lốp xe đã xuống cấp nặng, không còn đủ khả năng bám đường. Trong tình huống này, tốt nhất là dừng lại kiểm tra và khắc phục ngay, tránh cố gắng di chuyển vì có thể dẫn đến mất lái và tai nạn. Những xe tải trọng lớn đã bị mắc kẹt trong bùn do đánh giá sai địa hình. Tài xế điều khiển phương tiện nặng như xe nhỏ khiến xe mất kiểm soát và sa lầy. Với trọng lượng lớn, việc giải cứu phải dùng thiết bị chuyên dụng, tránh cố gắng tự thoát vì có thể gây hư hỏng hoặc lật xe. Một chiếc máy xúc đang hoạt động trên nền bùn lầy với độ trơn trượt rất cao. Việc di chuyển và đào bới trong địa hình mềm như thế này dễ khiến thiết bị mất ổn định, trượt bánh hoặc lật nghiêng. Khi vận hành máy móc hạng nặng ở khu vực bùn sâu, cần kiểm tra độ cứng của mặt đất và sử dụng biện pháp hỗ trợ an toàn để tránh tai nạn. Một kỹ thuật phá rỡ đang diễn ra và kết cấu công trình bị đánh sập chỉ trong vài giây. Tốc độ và lực tác động cực lớn cho thấy việc phá rỡ phải tuân thủ đúng quy trình và khoảng cách an toàn tuyệt đối, nếu không rất dễ gây nguy hiểm cho người và phương tiện xung quanh. Một xe tải chở mía đang bị sa lầy nghiêm trọng, đất và bùn bắn lên rất mạnh khi bánh xe trượt quay liên tục. Tài xế cố gắng thoát ra trong tình trạng mất độ bám, điều này có thể làm hư hỏng hệ thống truyền động, văng đất đá gây nguy hiểm cho người xung quanh. Khi xe tải bị lún, cần dừng lại và dùng biện pháp hỗ trợ phù hợp thay vì tăng ga liên tục. Một phương tiện hạng nặng đã trượt lật xuống vệ đường vì mặt đường quá trơn trượt. Xe cầu cứu hộ buộc phải được huy động để nâng lên an toàn, tránh gây thêm tai nạn trong quá trình xử lý. Những thiết bị hạng nặng như cần cầu, máy xúc và xe tải đang hoạt động trong trạng thái mất ổn định.
Sự thiếu đồng bộ và điều khiển không chính xác có thể khiến chúng trượt, va chạm hoặc lật nghiêng bất cứ lúc nào. Đây là lời cảnh báo, vận hành máy móc hạng nặng phải tuân thủ quy trình an toàn và kiểm soát chặt chẽ để tránh tai nạn nghiêm trọng. Những phương tiện hạng nặng này đang vào qua với tốc độ và góc đánh lái rất nguy hiểm. Kích thước lớn như một căn nhà nhỏ, chỉ cần xử lý sai là có thể lật xe hoặc va chạm hàng loạt trên xa lộ. Mỗi thao tác lái xe tải trọng lớn phải được kiểm soát chặt chẽ, nếu không hậu quả có thể rất nghiêm trọng. Một xe tải siêu trọng đang bị mắc kẹt và không thể tự thoát ra do trọng lượng quá lớn. Việc kéo cứu hộ những phương tiện nặng đến hàng chục tấn bắt buộc phải sử dụng thiết bị chuyên dụng và đội mũ kỹ thuật đảm bảo an toàn. Tài xế cần dừng xe đúng cách, hỗ trợ cứu hộ và tuyệt đối không tự xử lý để tránh gây thêm tai nạn. Một xe chở mía đang vào qua với tải hàng chất cao nguy hiểm. Những bó mía lớn được xếp cao như một khối nặng nhiều tầng, chỉ cần lệch trọng tâm là có thể đổ xuống đường. Vận chuyển nông sản khối lượng lớn cần buộc chặt và hạ chiều cao an toàn trước khi di chuyển, đặc biệt khi đi qua khúc quá gấp. Một máy đào công suất lớn đang phá lớp đá cứng để thi công đường. Thiết bị này hoạt động với lực rất mạnh, chỉ cần thao tác sai hoặc đứng quá gần là có thể gây tai nạn nghiêm trọng do đất đá văng ra hoặc máy mất kiểm soát. Khi làm việc gần máy móc hạng nặng, phải giữ khoảng cách an toàn và tuân thủ nghiêm ngặt quy trình vận hành. Một xe tải chở gỗ đã rẽ nhầm vào lối không phù hợp cho phương tiện tải nặng, khiến xe nghiêng mất cân bằng sát lề đường. Khi hàng gỗ chất cao và rẽ sai tuyến, chỉ cần lệch một góc nhỏ cũng có thể gây lật xe hoặc đổ gỗ xuống đường. Tài xế cần kiểm tra lộ trình và đảm bảo tải hàng an toàn trước khi di chuyển. Một xe múc đang chở đất vượt quá tải trọng khiến phần đuôi bị bềnh lên và mất cân bằng, dẫn đến va chạm với phương tiện bên cạnh. Việc chất hàng quá nặng hoặc phân bố không đều rất dễ làm xe mất kiểm soát, gây hư hỏng và tai nạn. Khi vận chuyển vật liệu nặng, cần tuân thủ tải trọng và cố định đúng kỹ thuật. Một xe tải chở hàng nặng đang bị sa lầy nghiêm trọng trong bùn, bánh xe quay liên tục nhưng không thể thoát ra. Với trọng lượng lớn, nếu cố tăng ga sẽ chỉ khiến xe lún sâu hơn, hư hỏng chuyển động và có thể gây lật. Khi phương tiện bị kẹt trong địa hình mềm, cần dừng lại, dùng thiết bị hỗ trợ phù hợp và tránh xử lý vội vàng để đảm bảo an toàn. Một chiếc xe tải chở quá tải đang bị mắc kẹt sâu trong bùn, không thể tự thoát ra do trọng lượng quá lớn. Trong tình huống này, buộc phải dùng máy móc hỗ trợ chuyên dụng để kéo lên. Nếu cố gắng tăng ga sẽ chỉ làm xe lún sâu hơn và dễ gây hư hỏng nghiêm trọng. Việc chở quá tải không chỉ gây kẹt xe mà còn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm khi vận hành. Những hình ảnh bạn vừa xem không chỉ là các vụ va chạm trên đường, chúng là lời nhắc nhở dành cho tất cả chúng ta. Mỗi tai nạn đều bắt đầu từ những sai lầm rất nhỏ, chỉ vì thiếu quan sát, vội vàng hoặc quá tin vào sự chủ quan của mình. Chỉ cần chậm lại một chút, nhường nhau một giây và chú ý nhiều hơn, mọi chuyện hoàn toàn có thể tránh khỏi. Hãy xem những đoạn ghi hình từ camera hành trình như những bài học thực tế. Chúng không phóng đại nỗi sợ mà chỉ phản ánh những gì đang diễn ra ngoài kia mỗi ngày. Cảm ơn bạn đã theo dõi kênh Góc Nhìn Số. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy đăng ký kênh và để lại ý kiến của bạn để cùng nhau nâng cao ý thức khi tham gia giao thông.